Xin chào anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình. Đã một khoảng thời gian dài Anime Wiki mới trở lại với series phân tích đánh giá từng chương Black Clover. Trải qua kỳ nghỉ Tết dương lịch và âm lịch khá bận rộn, để chào mừng năm mới, Tabata liên tục tung ra những drama thấm đẫm nước mắt, khiến fan hâm mộ phải trừng con mắt há cái mồm đọc từng chữ. Đầu tiên là điều mà ai cũng đã đoán được, đó là thất bại đau đớn của William Van Zinci trước Zenon, kéo theo sự sụp đổ của kim sắc nhật xuất. Và tiếp theo là tin tức cực kỳ đau lòng của con trai cưng, hoàng tử Space, người bạn nối khố của Asta Juno, đang trên đường đi về cõi chết. Sức mạnh hắc ám đang là án tử cho mạnh pháp sư đối đầu với nó. Sự chỉ định mệnh mỏng manh của Juno sẽ như thế nào? Hãy cùng lắng nghe những phân tích đánh giá của Anime Wiki về chương 238 Black Clover nhé anh em. Cũng giống như những bộ anime shonen khác, từ những ngày Black Clover lên sóng, ban thơ của nhân vật là điều cuối cùng fan hâm mộ nghĩ đến. Dù đã trải qua rất nhiều trận chiến khốc liệt, có những khoảnh khắc bấp mé sinh tử, nhưng sau đó các pháp sư đều có màn comeback chất hơn nước cất. Tuy nhiên, những diễn biến 3 chương gần đây của Black Clover là một thái cực vô cùng khác. 98% thành viên Hoàng Hôn Đoàn đã tự trận, đoàn trưởng có thể bị bắt cóc, đoàn phó của họ đang trong trạng thái trọng thương chưa biết sống chết thế nào. Như chúng ta đã biết, dù đánh chống la làng là sẽ an bình bất động, tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến, nhưng Space vẫn âm thầm tấn công Clover và nạn nhân họ nhắm đến chính là William Van Zinci. Chính xác hơn là họ muốn chiếm đoạt ma pháp cây thế giới của William. Đối với chúng ta, cây thế giới vẫn là một ma pháp bí ẩn. Nó cho phép người sở hữu triệu hồi và điều khiển một thần thụ có khả năng hút ma pháp, sinh lực. Nguyên lý hoạt động của khả năng này như thế nào chúng ta chưa biết chính xác. Nó có thể hấp thụ cả linh hồn người sống và người chết hay không phải đợi Tabata làm rõ. Một khả năng bá đạo của ma pháp này đó là cây thế giới có thể kết nối đến thế giới khác. Có thể Megicula muốn sử dụng cây thế giới của William để tạo ra cho riêng hắn một thế giới toàn ác ma, hay chỉ đơn giản là thanh niên này nhớ nhà và chỉ muốn về thăm cha mẹ thôi. Nhưng dù thế nào đi chăng nữa thì Tabata đang quá tàn nhẫn với William, sinh ra với một vết bớt trên khuôn mặt, nỗ lực phấn đấu hết mình để trở thành đoàn trưởng phân đoàn mạnh nhất vương quốc, nhưng đã có tới 2 lần anh tôi trở thành công cụ để kẻ thù sử dụng cho mục đích diệt chủng. Quay trở lại chủ đề chính của buổi tâm sự, 238 là một chương hết sức buồn với tựa đề là sức mạnh của Zenon. Điều gì đang xảy ra? Một kẻ đã giết gần hết binh đoàn hùng mạnh nhất Clover trong khi hai bàn tay hắn vẫn để trong túi quần. Với vẻ bề ngoài trông khá trẻ nhưng Zenon nắm trong tay thành tích đồ sát bá đạo. Hắn cũng chính là kẻ đã trực tiếp đồ sát dòng họ Green Barrier 16 năm về trước. Có nghĩa là người đàn ông này ít nhất cũng đã 30 hoặc 40 tuổi. Đúng như Nero từng nói trước đây, khi can thiệp vào cấm thuật, nhân tính con người sẽ bị bóp méo. Và đó chính là lý do vì sao Space trở thành đế quốc diệt chủng đáng sợ như vậy. Họ lạnh lùng, tàn nhẫn và hiếu chiến, thậm chí không phản ứng khi nghe tin cấp dưới bị hạ gục. Một kẻ vô cảm mang trong mình sức mạnh hủy diệt thế giới, quả là đáng sợ phải không nào? Chương 238 mở đầu bằng hình ảnh Juno gặp Zenon trong khung cảnh hoang tàn sau trận đại chiến giữa William và Zenon. Các bức tường đã bị phá nát, chằng chịt những khúc xương của Zenon. Mọi ánh mắt đổ về người đang nằm bất tỉnh ở ngay trung tâm bức ảnh, đó là William. Dựa vào khung cảnh này, chúng ta đã đoán biết được phần nào phong cách chiến đấu của Zenon. Theo đó, hắn sẽ phóng ra thật nhiều xương cho đến khi tiêu diệt được kẻ địch. Lượng xương của hắn là cực kỳ lớn, đồng nghĩa rằng hắn sở hữu nguồn ma lực vô hạn. Tự thân của Tabata đang dùng lưỡi hái xương phán xét từng người trong Hoàng Hôn Đoàn. Họ đã được búp lên rất nhiều sau time skip, thậm chí tất cả họ đều sở hữu lượng ma lực còn sót lại của tộc Elf. Tuy nhiên nó vẫn không đủ để William và Hoàng Hôn Đoàn chiến thắng được Zenon. Áp lực khủng khiếp từ thanh niên xương sẩu khiến nhóm 3 người Juno, Klaus, Lelote bàng hoàng kinh sợ. Đối diện với cảm giác từ cái chết, lần đầu tiên từ khi xuất hiện chúng ta đã thấy Ship tỏ ra vô cùng nghiêm túc. Cô nhanh chóng đưa ra cảnh báo đến Juno về độ nguy hiểm của đối thủ và yêu cầu anh kích hoạt trạng thái phong tinh linh ngay lập tức. Khi nhìn thấy Zenon, những dòng ký ức đau đớn về kẻ đã ra tay sát hại gia tộc hiện về trong Juno. Trận chiến nhanh chóng bắt đầu, Zenon liên tục sử dụng phóng xương đại pháp. Chúng bay đi với tốc độ nhanh như người yêu cũ trở mặt, khiến nhóm Juno phải chật vật né tránh. Những khúc xương của Zenon rất cứng và tái tạo với tốc độ thuộc hàng ánh sáng. Điều đó khiến nó gần như trở thành thứ không thể bị phá hủy. Tốc độ quá nhanh của xương ma pháp khiến Klaus và Lightly nhanh chóng bị hạ gục. Với vết thương xuyên qua tim thì chắc chắn rằng họ đã không thể qua khỏi. Quá kinh hoàng, Juno đã chỉ thề thật to, sử dụng toàn bộ sức mạnh lao vào trận chiến. Một ngày định mệnh của Juno. Chỉ ít giờ trước cậu đã biết rằng cậu là hoàng tử Space. Cha mẹ cậu sống chết thế nào chưa rõ, thì giờ đây cậu phải chứng kiến lần lượt từng người đồng đội của mình nằm xuống. Mái nhà thứ hai của Juno đã chính thức bị tước đi.
Phong ma pháp của Juno liên tục bào mòn những khúc xương nhưng nó nhanh chóng tái tạo. Đúng như Zenon nhận định, không phải Juno quá yếu mà vì hắn quá mạnh. Một chân lý của kẻ mạnh. Juno sở hữu dòng máu hoàng tộc cao quý, được ban cho lượng mana dồi dào từ lúc sinh ra, là chủ nhân của ma đạo thư 4 lá huyền thoại đã được một trong tứ đại tinh linh lựa chọn. Thậm chí cô còn mạnh mẽ hơn rất nhiều so time skip. Tuy nhiên những điều đó là vô nghĩa trước bóng đen của Zenon. Màn hấp diêm trẻ vị thành niên của Zenon càng thêm tàn bạo khi hắn tiếp tục huy động thêm sức mạnh hắc ám đạt tới con số 55%. Chúng ta cần nhớ rằng trước đó Juno cũng đã tỏ ra khá chật vật mới hạ được một chiến binh Space sử dụng 40% sức mạnh hắc ám, và con số 55% là quá sức với cậu. Lượng sức mạnh to lớn mang Zeno đến trạng thái hắc hình với 2 chiếc sừng, một chiếc cánh bên vai trái. Nếu để kích hoạt hắc hình cần huy động 55% sức mạnh, thì điều tương tự cũng xảy ra với Asta. Vậy là câu hỏi rằng Asta có thể sử dụng bao nhiêu phần trăm sức mạnh hắc ám cũng gián tiếp được trả lời. Thậm chí với khả năng hiện giờ thì 80% sức mạnh hắc ám là con số hoàn toàn có thể nghĩ đến. Hình bóng một tên ác ma xuất hiện ngay sau lưng Zenon càng làm tăng thêm phần đáng sợ của hắn. Và tên ác ma đó không phải là Magicula. Hình xăm trên mặt của Zenon trở nên lớn hơn. Dường như kích thước hình xăm này chính là thước đo lượng sức mạnh hắc ám được chủ nhân huy động. Tên ác ma phía sau Zenon kích hoạt một ma pháp lạ lẫm bao bọc cả Juno và Zenon trong một chiếc hộp. Nếu nhìn kỹ hơn thì trông có vẻ như mọi thứ bên trong chiếc hộp trừ Zenon đã bị ngưng động lại. Một khả năng vô cùng bá đạo của tên ác ma phải không nào? Trước đây Rollo Pensica từng nói sức mạnh hắc ám là thứ không thể lý giải được. Khi chứng kiến những ma pháp kiểu như thế này thì rõ ràng nhận định của Rollo là vô cùng chính xác. Việc Zenon có thể sử dụng hắc hình như Asta đã khẳng định một nguyên lý hoạt động nhất định của sức mạnh hắc ám. Đó là khi huy động sức mạnh đến một mức nhất định, ở đây là 55%, pháp sư có thể kích hoạt được hắc hình mang đến những tính năng mới như có thể bay lượn của Asta hay chiếc hộp thời gian của Zenon. Trước đây chúng ta từng mặc định rằng Magicula đang cho Space mượn sức mạnh của hắn để hủy diệt thế giới, nhưng nhận định đó đã không chính xác. Hắn đang đóng vai trò như một người trung gian, cầu nối để Space thực hiện giao kèo với những tên ác ma khác và qua đó lợi dụng họ. Trước đây chúng ta từng thấy Dante hỏi Zenon về việc đã làm quen với sức mạnh ác ma chưa. Điều đó có nghĩa là Zenon mới thực hiện giao kèo với tên ác ma này trong khoảng thời gian 6 tháng time skip và anh ta vẫn chưa hoàn toàn quen với năng lực đó. Với mục đích là một ngư ông đắc lợi, lợi dụng con người để tiêu diệt con người, Magicula chắc chắn sẽ cần một con đường bền vững kết nối đến những ác ma khác. Và đó là lý do vì sao cái thế giới của William bị đưa vào tầm ngắm. Một câu hỏi đặt ra xuyên suốt trận chiến này chắc hẳn rất nhiều anh em thắc mắc. Đó là trong lúc Juno gặp nguy ở Clover thì Asta và Husquin đang làm gì? Trước đây chúng ta từng nghe Rollo Pensica nói rằng cô có thể nắm bắt mọi thông tin ở Clover bằng sức mạnh những phân thân của Undine. Điều đó là hoàn toàn hợp lý. Và nó cũng có nghĩa là khoảnh khắc Asta biến hắc hình lần đầu tiên ở khu rừng phù thủy cũng được Undine nắm bắt. Nếu mạng lưới tình báo của Undine lớn như vậy, chắc chắn Husquin đã biết được trận chiến của Juno. Nhưng tại sao họ vẫn im hơi lặng tiếng? Theo mình thì rất có thể Hus đã giấu và không cho Asta biết về sự việc này vì muốn đảm bảo an toàn cho Asta và nhóm của mình. Hơn nữa ở thời điểm này Asta là con bài vô cùng quan trọng. Nếu mất Asta, việc đánh bại Magicula trong 6 tháng nữa là điều cực kỳ khó khăn. Cuối chương 238 là hình ảnh xé lòng fan hâm mộ. Hoàng tử của chúng ta, boy lạnh lùng của 500 chị em chân ngắn chân dài đang nằm ra trên một phiến đá với nỗi đau nặng nề cả về thể chất lẫn tinh thần. Tuy nhiên nếu quan sát kỹ hơn thì tình trạng của Juno hiện giờ cũng không nặng lắm. Thanh giáo của Zenon dường như chỉ đâm vào bụng Juno. Hơn nữa sách phép của cậu vẫn còn nguyên vẹn. Như chúng ta đã biết, khi tính mạng một pháp sư bị đe dọa, sách phép của họ sẽ dần tan biến. Chúng ta từng chứng kiến điều đó với Fuegoleon và chắc chắn rằng Juno sẽ không chết, ít nhất là ở thời điểm này. Vấn đề chỉ là cậu sẽ cần một khoảng thời gian dài để chữa trị vết thương, ổn định tâm lý và đặc biệt hơn, để trả thù được Juno cần phải được bóp cực gắt. Khung cảnh này gợi lên một suy nghĩ rất thú vị, đó là sẽ ra sao nếu trong tình trạng hiện giờ, Juno sẽ thức tỉnh một ma đạo thư cỏ 5 lá. Trước đây ác ma khổng nghiệp từng nói rằng khi một pháp sư sở hữu cỏ 4 lá rơi vào tuyệt vọng hoàn toàn, nó sẽ tự động chuyển thành cỏ 5 lá. Tình trạng hiện giờ của Juno là quá tuyệt vọng. Thất bại eo chề trong lần đầu giáp mặt với kẻ địch. Tất cả đồng đội đều đã bị giết ngay trước mặt mà không thể báo thù. Tại sao Tabata không nhân cơ hội này để bốc cho đứa con cưng của mình? Chắc chắn sẽ rất thú vị phải không anh em? Hãy cùng chờ đợi diễn biến tiếp theo của Black Clover. Xin cảm ơn đã lắng nghe. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau.